Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel Hiệp Tính Phát. Trong video này tôi sẽ chia sẻ với các bạn cách cài driver cho cái máy in Epson L1210 trên hệ điều hành Windows 11 nha các bạn. Giờ này Windows 11 là rất là nhiều ha, nên là cũng nhiều bạn hỏi mình. Thì thường Windows 11 khi chúng ta cắm kết nối giữa máy in và máy tính thì Windows 11 nó sẽ tự động nhận driver máy in. Nhưng mà tại sao chúng ta lại phải cài driver nha các bạn? Mời các bạn cùng theo dõi video. Và bây giờ tôi sẽ kết nối cáp nguồn cũng như là cáp in USB kết nối giữa máy in và máy vi tính. Thì cái này xài dây nguồn số 8 nhé các bạn. Các bạn sẽ xoay lại sau lưng ha. Nếu mà đứng đằng trước máy nhìn qua thì nằm bên tay trái nha. Chỗ này các bạn sẽ cắm dây nguồn vào. Rồi, cái đầu cáp USB. Đầu cáp USB thì nó có hai đầu như thế này. Một đầu này thì các bạn cắm lên trên máy in. Nó có một chiều duy nhất nha các bạn, theo hướng này. Và đầu còn lại các bạn có thể cắm lên trên máy tính để bàn hoặc là trên laptop của các bạn. Khi các bạn cắm lên cái máy vi tính để bàn thì các bạn lưu ý cho mình nha. Các bạn sẽ cắm đằng sau lưng của cái thùng CPU của các bạn để đảm bảo tín hiệu tốt nhất. Rồi, trước mặt máy là sẽ nút nguồn bên trái nha các bạn. Rồi, chỗ này là chỗ để giấy vào. Mặt cần in, thí dụ giấy một mặt cần in thì để ngửa lên như thế này nha các bạn. Ngay chỗ này nó có cái thước chỉnh giấy thì các bạn lưu ý ha. Mình sẽ chỉnh cho cái thước giấy nó ôm sát vào tờ giấy để tránh tình trạng giấy lệch xéo, in ra bị xéo hình ảnh nha các bạn. Chỗ này là khai giấy ra, coi như là mình cũng giới thiệu sơ qua luôn cái máy ha, để khi các bạn mà có mới mua máy về á, các bạn biết cách để mà mình sử dụng. Rồi chỗ này là chỗ các bạn có thay mực gì đó, nắm nắp bật ra. Chỗ này nó có 4 màu, các bạn sẽ không gắn khi mà bơm mực á, không gắn ngược được ha, nó chống tình trạng bơm lộn màu. Trên mấy cái chai mực á, nó có khe có khớp hết à. Bên trong có cái ghi chú nè, BK là black, Y là yellow, M là magenta, chữ C là cyan. Rồi, ok. Bây giờ chúng ta sẽ lên trên máy vi tính và tiến hành download cũng như là cài đặt driver cho cái Epson L1210 trên hệ điều hành Windows 11. Mời bạn cùng vào video với mình. Và bây giờ trên máy vi tính thì mình sẽ lít chuột phải lên cái biểu tượng DPC, chọn Show More Option, Properties. Các bạn thấy ngay chỗ này có chữ Edition Windows 11 Pro nha. Chúng ta đang thao tác trên Windows 11 Pro. Mình phải làm cái bước này để nếu các bạn thao tác trên Windows 10 thì các bạn vẫn làm được ha. Nó tương tự nhau nha. Rồi, bây giờ tôi sẽ mở nguồn của cái máy in lên. Tôi mở cái Control Panel lên đây. Rồi, bây giờ tôi sẽ mở nguồn máy in lên nha các bạn. Nút nguồn ngay bên trái đây. Thì lúc này Windows 11 hoặc là Windows 10 á, nó sẽ tự động detect dò ra được cái driver của cái máy in Epson L1210 nha các bạn. Chúng ta đang trên Windows 11 Pro. Rồi mình mở vào cái dòng Printers and Scanner. Rồi các bạn sẽ thấy cái Epson L1210 series nha. Mình mở lên luôn. Để dễ dàng thao tác thì tại bước này tôi sẽ click vào cái chữ More Device and Printer Settings. Mục đích là nó ra cái giao diện như thế này các bạn. Nó sẽ giống trên những cái phiên bản Windows trước đó như Windows 10 chẳng hạn. Win 10 thì có Win 10 Home và Win 10 Pro và nhiều các bản khác. Thì mình mở lên cái giao diện này nó sẽ thân thiện hơn với mọi người quen hơn. Rồi tiếp theo các bạn thấy cái Epson L1210 series ha, các bạn click chuột phải lên, chọn Printer Property. Rồi tại đây các bạn sẽ click vào cái tab Advanced. Thì đây là một trong những cách để các bạn nhận biết được là driver của các bạn là driver của Windows hay là driver đã được download về cài đặt lên trên máy tính của các bạn hoặc là đã được update. Thì các bạn thấy cái dòng chữ này ở phía đuôi nó có chữ Class Driver. Hầu hết trên tất cả các máy in Brother, HP hay là xin lỗi hình như HP không có ha. Brother,
Và Epson thì chúng ta hay thấy những cái driver mà Windows tự nhận á, nó có chữ Class Driver nha các bạn. Và tại sao mình khuyên các bạn khi mà chúng ta lắp những cái thiết bị đầu cuối như là máy in, bắt buộc phải download driver từ trang chủ của hãng về để tiến hành cài đặt. Bởi vì cái Epson, những dòng máy Epson nó có thêm cái bộ công cụ maintenance, để mà khi các bạn sử dụng máy in phun á, thì vấn đề gặp như là cleaning mực này kia các bạn sẽ chắc chắn sẽ gặp. Mà nếu sử dụng driver của Windows tự nhận thì nó sẽ không có cái công cụ đó nha các bạn. Đây, mình quay trở lại cái tab General nè, Reference nè. Đây, cái driver của Windows nó tự nhận thì nó chỉ có như đây thôi các bạn, nó không có những option khác. Nên bắt buộc chúng ta phải download driver về và cài đặt hoặc là update lên nha các bạn. Rồi, nội dung chính là tại sao chúng ta bắt buộc phải download và cài đặt driver cho cái Epson L1210 trên Windows 11 hoặc là Windows 10 nha các bạn. Nào, bây giờ chúng ta sẽ vào Google. Mình cứ để nguyên như thế này ha. Một lát sau khi mình cài đặt xong á, thì chúng ta sẽ quay trở lại và cái giao diện sẽ khác nha các bạn. Rồi, các bạn sẽ vào trong Google và gõ cái từ khóa là driver Epson L1210. Bấm Enter. Rồi các bạn mở trang chủ của thằng Epson lên ha. Đây, mở cái link đầu tiên. Các bạn lưu ý mình nha, không vào những cái trang đường link không phải của hãng nha, để tránh những cái tình trạng như là bị virus này kia các thứ ha. Thì các bạn vào đây thì các bạn thấy hệ thống vận hành Windows 11. Thì các bạn có thể click vào đây, lựa chọn những phiên bản nó phù hợp với nhu cầu của các bạn. Trên này thì các bạn xem video này các bạn có thể cài được Win 7, Win 8, Win 10, Win 11 luôn nha. Rồi các bạn sẽ kéo cái thanh trượt xuống phía dưới. Ở trong này nó sẽ có cái chữ drivers, các bạn click vào driver, printer driver for Win 64 bit và bấm vào chữ download. Click vào chữ offset ha. Này do mình cái trình duyệt cốc của mình đó là nó có dịch qua tiếng Việt luôn. Rồi click vào chữ offset nha các bạn, hay là chữ chấp nhận ha. Đây, driver được download về ở góc phải phía trên này nè. Sau khi download xong các bạn ghê chuột vào đây. Nếu bạn muốn mở lên thì bạn click vào cái biểu tượng thư mục này, còn muốn mở trực tiếp luôn thì bạn click vào đây luôn và bấm yes. Rồi, có hai cái tích chọn nè, Start Default Printer. Khi các bạn tích chọn vào đây thì khi các bạn in nó sẽ ưu tiên mặc định chọn cái máy in này nha các bạn. Còn cái Auto Update Software thì hãng cũng có hỗ trợ số công cụ. Bạn nào thích update thì update, nhưng mà thật ra thiết bị đầu cuối nếu mà xài in ấn này kia thông thường thì mình không chọn các bạn. Rồi sau đó các bạn sẽ bấm chữ OK. Rồi tại đây Select a Language, tức là lựa chọn ngôn ngữ cài đặt. Thì ngôn ngữ tiếng Anh là mặc định. Ở đây có tiếng Việt nữa các bạn. Các bạn có thích xài tiếng Việt thì click vào tiếng Việt. OK, video này tôi sẽ chọn tiếng Việt và bấm OK. Ra tiếng Việt mọi người sẽ dễ cài hơn ha. Click vào chữ chấp nhận nè. Bình thường chỉ là tiếng Anh là agree. OK. Nha các bạn nhớ nha, những cái dòng máy in Epson khi các bạn gắn vào sử dụng trên cài đặt trên Windows 10, Windows 11 thì các bạn nên update driver hoặc là download driver về và cài đặt ha. Cái thao tác update lên nó cũng đơn giản lắm, nhưng mà nó hơi đi vòng, nhưng mà mình chỉ cách các bạn cài trực tiếp như thế này thì nó cực kỳ đơn giản luôn. Rồi sau khi cài xong, chúng ta sẽ vào trong cái Control Panel, vào cái mục Device and Printers. Chúng ta sẽ kiểm tra lại ha. Printers and Scanner Epson L1210 series. Rồi tại đây các bạn click vào chữ Printer Property luôn cũng được ha. Giao diện sẽ có thay đổi nha các bạn. Đây, Reference. Thì lúc này nó sẽ có những option bảo dưỡng các bạn. Nếu mà các bạn cài đặt tên tiếng Anh thì cái tab ngoài cùng này nó có tên là Maintenance. Rồi, nó có những cái công cụ như mình nói ha, trong quá trình sử dụng máy in phun thì chắc chắn là sẽ lúc nào các bạn in sẽ bị sọc mực hay là bị sai màu, bị thiếu mực gì đó, thì các bạn có thể bấm vào đây
Cái bước này mình hướng dẫn luôn nha các bạn. Rồi các bạn bấm vào đây kiểm tra kim phun đầu in, sau đó bấm vào chữ in. Rồi các bạn thấy ở phía trên là tốt, ở phía dưới là cần vệ sinh. Nó là khi máy in ra cái tờ mà kiểm tra kim phun đầu in này á, thì các bạn nhớ ha, in ra mình xem coi cái trang in của mình á, các bạn mã màu nó ra đều hay không. Rồi nó in ra trên màn hình các bạn thấy ha, cái màn hình góc phải phía dưới màn hình máy vi tính của chúng ta nè. Các bạn mã màu đều hết nha các bạn. Trong này các bạn có thể theo dõi số total counter luôn nè ha, total bay 13.350 nha. Thậm chí nó có luôn cái thông tin là cái tờ in đầu tiên nữa các bạn. Cái máy này tờ in đầu tiên là ngày 1 tháng 11 năm 2022. Tức là cái máy này cũng xài cũng được 2 năm ha. Tháng 11 đến tháng 9 rồi. Còn 2 tháng nữa là tròn 2 năm. Rồi trên màn hình chúng ta có cái giao diện đừng hiển thị thông báo, đừng hiển thị lại thông báo này. Bạn không thích thì bạn tích vào và chọn chữ chấp nhận. Không thích thì bấm chữ từ chối. Nếu trường hợp khi các bạn in ra mà cái bảng nó bị đứt gì nè, cần vệ sinh thì các bạn sẽ bấm vào chữ đây nè nha, chữ vệ sinh hay chữ clean. Còn nếu mà ok rồi thì mình bấm chữ hoàn tất. Rồi trong này nó có một chức năng, nếu tiếng Anh là Power Enhancement, đó là vệ sinh tăng cường. Khi các bạn mà để máy in mảnh hụt mực, các bạn thấy ha, bên đây có cái bảng 4 màu BKI MC, có cái mức hạn mực dưới đây. Nếu mà bạn bị hụt mực quá, các bạn châm mực vào mà in thấy nó vẫn không xuống mực, không ra màu, thì các bạn hãy thử lít vào cái vệ sinh tăng cường này. Mà các bạn lưu ý giùm mình ha, nếu các bạn biết thì các bạn có thể tháo ra kiểm tra trong 4 tép mực bên trong máy in đó, là xem 4 tép mực có mực hay không nha. Nếu mà không có thì các bạn lên niên cỡ nào mực nó cũng không có kéo vào được ha. Giống như máy motor bơm nước mình vậy, nó đã bị hụt mực rồi, nó bị hụt nước rồi thì không có bơm được. Tính năng này thì 12 tiếng sử dụng được một lần nên các bạn để ý ha. Rồi ok. Rồi sau khi đã cài đặt xong hết rồi thì bây giờ tôi sẽ bấm vào cái chữ Print Test Bay này để kiểm tra xem là máy in đã được cài đặt ra và in thành công chưa. Nếu bạn cài đặt ra và in thành công thì lúc này máy in sẽ in ra một cái bản Windows Printer Standby. Đây, cái bản này đấy các bạn. Ok nhé các bạn, in bình thường ra, không bị sọc, không bị đứt nét gì cả. Rồi, như vậy là tôi đã chia sẻ hướng dẫn với các bạn cách download và cài đặt ra và in, cũng như là cách vệ sinh kiểm tra đầu kim in phun trên cái máy in phun Epson L1210. Xong rồi nhé các bạn. Cảm ơn các bạn đã bỏ thời gian ra theo dõi video. Nếu bạn thấy video này hay, hữu ích, các bạn có thể tặng cho một like, share, subscribe và bật chuông nha, để luôn luôn được nhận nhiều video chia sẻ mới nhất. Còn bây giờ xin chào và xin hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chúc các bạn thành công. Các bạn cần hỗ trợ gì, có thắc mắc gì, hay là có những ý tưởng gì đó, có thể comment phía dưới video này giúp mình. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào.